Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Chè đậu đen, đậu mềm còn nguyên hạt. Món chè đậu trắng sánh dẻo, hạt nếp còn nguyên luôn nè. Hạt đậu cũng vậy, còn nguyên, nhìn hấp dẫn chưa nè. Chè đậu xanh phổ tai, nguyên liệu rất dễ tìm và thân thiện với mọi gia đình. Đậu xanh sau khi mà vo sạch rồi thì anh chị dùng nước lạnh và chúng ta ngâm 1 đến 2 tiếng. Phổ tai sau khi rửa sạch rồi thì anh chị ướp vào đây một chút đường để khi mình ăn thì nó có cái độ giòn và nó ngọt ngọt, nó sẽ ngon hơn. 50g phổ tai khô á, em sẽ cho vào đây một muỗng canh đường nè. Muỗng canh đầy này là 20g. Sau khi đường tan thấm ở trong phổ tai rồi á, anh chị trộn lên và mình cho vào đây thêm một ít cục nước đá nữa để cho nó giòn. Nếu mà chưa ăn thì anh chị cứ bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh. Ở đây em có 200g nước cốt dừa. Và đây là những cái nguyên liệu em chuẩn bị để mình nấu cái nước cốt dừa. 1 muỗng cà phê bột năng, nửa chén nước, 100ml, 1 muỗng cà phê bột gạo, mỗi loại là 3g. Hòa tan rồi thì em cho vào trong nước cốt dừa nè. Tiếp theo em sẽ cho vào đây một chút muối, 1g để cho cái nước cốt dừa nó đậm đà hơn. 1 muỗng canh đường đầy luôn là 20g. Anh chị để lửa nhỏ thôi ha. Và em cho vào đây một cọng lá dứa. Cái nồi nước cốt dừa đó em để nhỏ lửa và khuấy đều tay cho đến khi mà nó sôi tim tim lên như thế này là được nè. Em sẽ tắt bếp luôn nha. Để cho nước cốt dừa được thơm béo và ngon hơn thì em cho vào đây 20g sữa đặc. Sau khi mà cho sữa đặc vô thì cái nước cốt dừa này nè, nó thơm, nó béo và nó ngon lắm. Với 300g đậu xanh thì em cho vào đây 1 lít nước. Nấu nước cho sôi rồi thì em cho lá dứa vào đây nè. Rồi lúc đó em mới cho đậu vào nhé. Khi nồi chè nó đã sôi trở lại rồi thì em giảm lửa để cho nó sôi nhỏ thôi. Và không có đậy nắp nhé. Đậu xanh em nấu nó sôi đã được 10 phút rồi nhưng mà còn nguyên hạt đậu ha. Bây giờ em cho vào đây 200ml nước lạnh nè. Làm như thế này thì hạt đậu bị sốc nhiệt á, nó sẽ nhanh mềm. Giờ em cho lửa lớn lên để cho nó sôi trở lại nè. Bây giờ thì hạt đậu nó đã bắt đầu nứt rồi nè. Em sẽ đậy nắp lại. Rồi em tắt bếp. Để ủ ở đây cho cái hạt đậu nó nứt hết ra và nó mềm hẳn. Nãy giờ em ủ như vậy là được 15 phút. Đó anh chị thấy không? Nó nở bung ra nè. Nhưng mà cái hột đậu nó vẫn còn nguyên ha. Nhìn rất là hấp dẫn luôn á. Lấy cái đậu riêng, nước riêng ra. Và bây giờ em cho vào đây 100g đường cát trắng. Anh chị xóc cho đường nó đều lên rồi thì mình để ở đây ủ một lát để cho đường nó thấm vào trong đậu. Bây giờ mới chính thức đến cái công việc mình đi nấu chè này anh chị. Nước đậu này hồi nãy em chắt ra được 700ml và em bù thêm nước lạnh vào đây á cho được 1,2 lít. 250g đường phèn. Nếu mà anh chị muốn cho ngọt đậm đà thì chúng ta dùng đường cát. Một chút xíu muối để nồi chè được đậm đà, cái này khoảng cỡ 1g á. Cho vào đây mấy cọng lá dứa này cho thơm. Cái nồi nước nấu chè em nấu nó đã sôi rồi nè. Bây giờ thì anh chị giảm lửa xuống cho nó sôi liu riu thôi. Nấu dùng cho em 20 phút. Nước chè em nấu nãy giờ được 20 phút rồi. Bây giờ em cho cái đậu mà mình ướp vào đây nè. Em đã ướp đường á, bây giờ nó thấm vô hạt đậu rồi. Bây giờ thì anh chị nấu cho nó sôi trở lại là được. Em nấu cho nó sôi lại như này là được rồi nè. Bây giờ em tắt bếp và chúng ta đưa ra thưởng thức cùng với nước cốt dừa và phổ tai ha. Phổ tai nó dài quá thì mình cắt ngắn nó đi để mình cho vào cho nó dễ ăn. Nước cốt dừa em để bây giờ nó nguội, nó sánh hơn này nè. Thì sau khi mà anh chị chế ra tô á, mình lấy cái nắp thì mình đậy lại chứ không thôi là cái nước cốt dừa nó sẽ bị đen cái mặt ha, không ngon. Nếu anh chị mà thích cho chè nó béo ngậy, thơm ngon hơn thì chúng ta cho vào đây một ít nước cốt dừa. Hoặc là anh chị nào không muốn ăn thì thôi mình khỏi cho vô ha. Vâng, như vậy là món chè đậu xanh nấu ăn mát trong ngày hè em đã chia sẻ đến cô chú, anh chị và các bạn. Tuy là hạt đậu còn nở búp búp nhưng mà khi mình ăn vào thì nó mềm và nó bùi ngon lắm. Chúc cho cô chú, anh chị và các bạn nấu chè đậu xanh ăn ngon ha. Món
món chè đậu trắng sánh dẻo và cái hạt nếp còn nguyên luôn nè. Hạt đậu cũng vậy, còn nguyên, nhìn hấp dẫn chưa nè. Đậu các bạn ngâm cho mình 4 đến 6 tiếng hoặc là có thể ngâm qua đêm đều được nha. Đậu của mình đã ngâm được 4 tiếng rồi nè các bạn. Bây giờ những cái hạt đậu nó no tròn và nó nở to ra nè. Lúc này mình sẽ đem đi xả rửa sạch cái nước này đi và mình đem đi nấu đậu nha. Các bạn rửa xả nhiều nước để cho đậu sạch đi rồi chúng ta mới bắt đầu nấu nha. Lưu ý các bạn đó là khi mà cho nước vào nấu thì ngập mặt đậu khoảng 3 phân là được, hơn một đốt ngón tay thôi là được các bạn nha. Mình dùng 1 thìa cà phê muối nha các bạn. Bây giờ cái nồi đậu nó gần sôi rồi, các bạn giảm lửa cho mình nha. Đó, bắt đầu sôi rồi nè các bạn, giảm lửa tiếp, các bạn sôi cho riu riu thôi. Nồi đậu của mình nấu nãy giờ cũng được 35 phút rồi đó các bạn. Những cái hạt đậu nó nhìn nó còn nguyên luôn nè các bạn ha. Và cái hạt đậu nó mềm tơi luôn nè các bạn. Và như vậy được rồi nha, mình sẽ tắt bếp. Sau khi tắt bếp thì các bạn để cho nó nguội hẳn đi rồi mình sẽ xả rửa. Đậu nguội rồi bây giờ chúng ta sẽ cho vào đây để đãi. Các bạn đãi cho cái vỏ, cái mày đậu nó tróc ra nha. Lúc này đậu nó mềm rồi nên mình nhẹ nhàng thôi. Đó, các bạn chịu khó đãi là nó sẽ ra những cái mày của cái hạt đậu hết nha. 250g đậu trắng, 200g đường, tổng số đường của cái nồi chè đó nha các bạn. Đậu thì các bạn ướp cùng với đường cho tan đường ra, thấm vào trong đậu rồi thì chúng ta sẽ đi nấu chè nha. Đậu nãy giờ mình ướp mới được có 30 phút thôi. Các bạn mà có thời gian thì mình ướp khoảng cỡ 1 tiếng thì nó thấm, nó ngon hơn các bạn nhé. Mình sử dụng 800ml nước để nấu cái nồi chè này. Sẽ lấy một ít cho vào đây để tráng cái đường nó còn trong tô này này. Nước thì các bạn cho vào nhẹ nhàng thôi nha. Cuối cùng cho nếp vào đây, 160g nếp. Khi mà mình cho nước vào trước rồi mới cho nếp thì nó sẽ không làm cho cái hạt nếp lọt xuống dưới đáy nồi ha các bạn ha. Mình cho thêm vào đây 2g muối nữa nha các bạn. Cho muối vào thì chè nó sẽ ngọt đậm đà, nó ngon hơn. Chúng ta là đi nấu chè thôi. Nồi chè của mình bắt đầu sôi rồi nè các bạn. Nấu nhỏ lửa thôi nha, để cho nó sôi từ từ và cái hạt nếp nó chín mà nó không có bị nở ra ha các bạn ha. Thưa các bạn, nồi chè mình nấu đã được 20 phút kể từ khi nó sôi nha. Mình sẽ bớt cái lá dứa này ra nha. Lá dứa này mình cho vào đây để cho thơm. Thật ra với nấu với lại cái mức lửa mà liu riu như thế này á, mà các bạn không có đảo không sơ thì cái nếp này nó không có thể nào cháy ở bên dưới được các bạn. Để đôi đũa sát dưới đáy nồi luôn nha, thì mình đảo nó đi nó mới đều và nó không có bị bể nát cái hạt đậu. Và bây giờ tiếp tục nấu thêm 10 phút nữa nha các bạn. Thưa các bạn, nồi chè của mình nấu đã được 30 phút và bây giờ cái hạt nếp á nó đã mềm rồi và nó vẫn còn nguyên hạt, nó không có nở bung ra nha. Mình ăn thử thì thấy nó cũng mềm dẻo rồi. Và hạt đậu cũng vậy. Để mình sẽ thử một hạt đậu cho các bạn xem nha. Đó, mềm bở tơi luôn nè. Và dẻo, rất là dẻo luôn. Mình tắt bếp nha. Đó, các bạn thấy chưa, nồi chè nấu xong rồi á, sánh dẻo và cái hạt nếp còn nguyên luôn nè. Hạt đậu cũng vậy, còn nguyên, nhìn hấp dẫn chưa nè. Thơm lắm luôn á. Ăn chè đậu trắng thì phải có nước cốt dừa nha các bạn. Khi mà có nước cốt dừa rồi thì nó sẽ tăng lên cái phần ngon rất là nhiều. Hạt nếp thì nó mềm dẻo. Tuy là nhìn thấy nó còn nguyên hạt nhưng mà khi mình ăn vào mình thấy nó mềm dẻo. Còn hạt đậu nó cũng vậy, nó mềm tan trong miệng á. Và nước cốt dừa thì nó béo ngậy. Để nấu nồi chè đậu đen ngày hôm nay thì em có 300g đậu đen. Đậu em đã vo và xả rất là sạch rồi thì bây giờ cho vào đây 2 lít nước và em cho cái đậu đen này vô ngâm. Em ngâm đậu đen 4 tiếng và anh chị cũng có thể ngâm qua đêm. Đậu sau khi mà em ngâm được 4 tiếng này, bây giờ nó nở ra cái hạt đậu nó to. Đậu đen này thì anh chị hầm cho em 45 phút. Em để cái nắp nồi hé hé để cho nó đỡ
bốc cái hơi nước đi á. Đấy, hai cái nồi đậu đen em hầm đã được 45 phút rồi nè. Nấu cái lửa không có lớn quá thì cái hạt đậu nó không hề bị bể nát luôn nè. Đó, nó rất là mềm luôn nè anh chị. Nó mềm thì là mềm á. Mình ngâm đủ giờ nè và mình hầm 45 phút, không cần phải ủ gì hết á là nó đã đạt rồi. Bây giờ em tắt bếp luôn nha. Em sẽ lấy riêng đậu ra đây và em ướp đường để cho nó thấm đường, nó sẽ ngọt đậm vào trong cái hạt đậu. Với 300g đậu đen em sẽ dùng 150g đường cát trắng. Đó, em cho đường vào rồi em xóc cho đều lên nè. Anh chị đừng có dùng dụng cụ mình trộn là nó sẽ nát đậu hết á. Em lắc lên như thế này rồi em xoay tròn như thế này là đường nó sẽ trộn đều rất là nhanh. Xong rồi bây giờ em sẽ để ở đây cho nó thấm đường vào trong đậu ha. Đây là cái nước đậu mà em nấu hồi nãy, nó được còn lại 800ml. Em sẽ bù thêm vào đây 1,2 lít nước nữa cho đủ 2 lít. Với 2 lít nước em sẽ cho vào đây 300g đường phèn và thêm 100g đường cát nữa. Cho đường cát vô để cho cái vị ngọt nó đậm đà hơn. Và thêm chút muối nữa, khoảng 1/4 muỗng cà phê. Cho rái dứa vào đây nha anh chị. Em sẽ cho chân trâu vào đây luôn. Cái đậu đen á, em ướp đường vào mình để cho nó thấm, bây giờ cho vào đây nấu luôn. Tối thiểu thì anh chị cũng phải ướp được 1 tiếng. Giờ thì mở lửa lớn cho nó sôi trở lại. Nó sôi trở lại rồi thì anh chị giảm cái lửa để cho nó sôi vừa vừa thôi ha. Nó sôi quá là nó bị nát cái đậu á. Cứ để lửa em cho nó sôi liu riu như thế này khoảng 15-20 phút. Nồi đậu đen này em nấu á, nãy giờ là được gần 30 phút rồi đó. Thì lúc này anh chị có thể nếm lại xem coi cái vị nó đã vừa chưa. Em đã dùng 3 muỗng cà phê bột năng với một chút nước khuấy cho tan ra ha, nhưng mà em không có cho vô hết đâu. Anh chị cứ cho từ từ đến khi nào mà nhìn thấy cái độ sánh mình ưng ý thì ngưng lại. Rồi cái độ sánh như thế này là em thấy được rồi nè. Thì nếu anh chị muốn sánh hơn thì mình có thể cho thêm ha, nhưng mà như vậy được rồi, nếu mà nó đặc quá nó cũng không có ngon. Nếu mà anh chị nấu chè đậu đen mà cái đậu nó không có mềm á, thì anh chị kiểm tra lại cái đậu ha. Thì cứ ngâm khoảng 4-5 tiếng hoặc là anh chị ngâm qua đêm thì bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh ha. Sau đó thì mình nấu 45 phút là nó mềm. Và nhớ khi sôi thì mình giảm lửa để cho hạt đậu không bị nát. Cho lên đây một chút nước cốt dừa. Mời anh chị và các bạn thưởng thức chè đậu đen cùng với em nhé. Đậu mềm và còn nguyên hạt. Thì cái vị ngọt như này mình ăn không có đá là vừa nè. Còn nếu mà anh chị mà muốn dùng đá thì cần phải cho thêm một chút đường cát vào đây nữa, khoảng 100g nữa ha. Thì lúc đó cái chè nó sẽ có cái vị đậm nó ngon hơn. Này mà cho đá vô thì sẽ hơi lạt á. Qua cái cách làm này á, thì em thấy là rất chuẩn, nồi chè ngon. Xin chúc cho cô chú, anh chị và các bạn nấu chè ăn ngon. Và rất cảm ơn đã theo dõi kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.